Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Duân, công ty cổ phần Blueshop. Trong các clip hướng dẫn về chia sẻ Excel qua mạng bằng SNA Tool thì tôi vẫn đang làm ví dụ là chia sẻ file Excel qua mạng LAN với hệ thống máy tính trong cùng một modem. Và có rất nhiều người đã email cho tôi nói rằng là làm clip để hướng dẫn chia sẻ Excel qua mạng Internet. Và clip hôm nay tôi xin hướng dẫn cho các bạn chi tiết về phương pháp mở cổng modem để chia sẻ Excel qua Internet cùng SNA Tool. Đầu tiên, chúng ta hãy kiểm tra cái thông tin về mạng LAN của chúng ta trên máy tính mà chúng ta muốn chia sẻ qua mạng. Các bạn nhìn xuống đáy màn hình bên phải có biểu tượng mạng. Chúng ta nhấp chuột phải, chọn Open Network. Trong màn hình này, chúng ta tìm tới cái mục có tên là Network and Sharing Center. Nhấp nút chuột vào. Hoặc chúng ta có thể vào thông qua Control Panel để chúng ta có được cái thông tin này. Chúng ta nhìn thấy cái mạng mà chúng ta đang kết nối tới. Chọn tới cái biểu tượng bên phải, đó là Connections, tên thiết bị mạng. Sau đó các bạn bấm vào Details. Tại đây các bạn biết được là địa chỉ IP mạng LAN chúng ta đang sử dụng đó là 192.168.1.2. Đây là địa chỉ mạng LAN của máy tính mà chúng ta chia sẻ qua mạng. Thông tin quan trọng thứ hai đó là IPv4 Default Gateway. Nó là 192.168.1.1. Ok. Bây giờ bước thứ hai, chúng ta hãy vào trình duyệt và hãy gõ địa chỉ 192.168.1.1. Đây chính là địa chỉ gateway. Enter. Khi vào trang thiết lập của modem thì mỗi một loại modem sẽ có một cái giao diện nó hơi khác nhau một chút. Nhưng chung quy lại bao giờ cũng có phần đăng nhập username và password. Nếu chúng ta không nhớ username và password thì chúng ta có các cách là chúng ta hãy tìm tới cái tên thiết bị modem này trên mạng và chúng ta kiểm tra, đó là đăng nhập modem. Ở đây tên thiết bị của tôi đó là modem iGate GW040. Còn của các bạn là thiết bị gì thì chúng ta hãy đổi tên thiết bị đó ở đây và chúng ta chọn. Bây giờ tôi nhập admin. Do modem của tôi đã nhớ cái user và password. Khi truy cập được vào giao diện thiết lập modem thì thông thường tất cả các giao diện này nó sẽ có một cái mục có tên là Network hoặc là Advanced Setup. Các bạn hãy vào phần Advanced Setup. Ở trong Advanced Setup thì chúng ta hãy tìm tới cái mục có tên là NAT. Trong mục NAT này thì chúng ta hãy chú ý có mục Interface. Interface ở đây là có các giao diện mạng, có rất nhiều các giao diện. Đôi khi chúng ta chọn nhầm giao diện nó sẽ không chạy, nhưng ngầm định thông thường nó chọn đúng. Nếu mà chúng ta chọn sai thì chúng ta có thể chọn lại. Chúng ta có hai phương thức để có thể mở cổng modem, đó là DMZ và Virtual Server. Có một số modem thì người ta sẽ ghi là Port Forwarding. Chúng ta hãy bấm vào phần là Virtual Server hoặc là Port Forwarding. Ở trong phần này thì chúng ta hãy nhìn tới xuống dưới cùng. Nó có các danh sách để chúng ta có thể mở cổng modem cho từng thiết bị một. Các bạn hãy bấm vào phần Edit. Application ở đây chính là tên cái chương trình mà chúng ta muốn mở cổng modem. Tôi đặt tên là iTunes. Protocol ngầm định đó là TCP hoặc các bạn có thể để ON. ON có nghĩa là giao thức của nó gồm có TCP và UDP. Tôi để TCP. Start port number. Trong SID Tool, cổng ngầm định là cổng 1711. Trong SID Tool, cổng ngầm định sử dụng đó là cổng 1711.
Nếu các bạn muốn sửa đổi cái cổng này thì chúng ta hãy nhấp đúp chuột để sửa. Đó. Còn ngầm định nó để là 1711, endport 1711. Địa chỉ local IP address, đây chính là địa chỉ mạng LAN của máy tính sẽ chia sẻ mạng. Địa chỉ đó như hôm trước tôi nói, chúng ta chỉ cần vào đây. một chín hai chấm 168 chấm 1.2 1711. Sau đó chúng ta chọn Apply. Như vậy các bạn đã mở được cổng 1711 với thiết bị có IP là 192.168.1.2. Ok. Bước tiếp theo, chúng ta hãy mở Excel ra và khởi tạo máy chủ. Được rồi, khi máy chủ đang chạy, tức là cái cổng 1711 của nó đang lắng nghe. Bước 3, các bạn hãy lên Google. Các bạn hãy gõ cho tôi từ khóa đó là check open port để kiểm tra xem là cái cổng chúng ta mở trên modem này đã thành công hay chưa. Sau đó chúng ta hãy vào một cái link bất kỳ nào đó liên quan. Ở đây ví dụ tôi chọn là port checker. Khi vào port checker thì tôi sẽ biết được là cái IP modem của tôi là như thế này. Tiếp theo, port number, tức là chúng ta sẽ nhập vào cổng mà chúng ta muốn kiểm tra. Tôi nhập 1711. Sau đó tôi chọn check. Hiện nay là cái trang web này báo cho tôi là cổng 1711 là đang close, tức là chưa được mở. Đôi khi việc mở cổng modem không thành công do cơ chế thiết lập của control panel. Đó là chính là cái phần firewall. Đối với Windows 10, chúng ta hãy tắt firewall như sau. Chúng ta hãy vào phần firewall của control panel. Các bạn hãy tìm tới cái mục có tên là Turn Windows Defender Firewall On Off. Các bạn bấm vào đây. Sau khi bấm vào đó thì chúng ta hãy chọn phần Turn off của Private và Public Network. Ok. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại. Tuyệt vời. Như vậy bây giờ thì cổng đã được mở. Bước tiếp theo, chúng ta hãy kiểm tra modem của chúng ta đang có địa chỉ IP là gì. Chúng ta hãy gõ My IP, Enter. Trang web sẽ báo cho các bạn biết là IP modem của các bạn đó là địa chỉ của phần IPv4. Nếu chúng ta sử dụng IPv6 nó sẽ có thông báo. Ok. Với tất cả các máy tính mà khác modem hay là ngoài văn phòng của chúng ta muốn kết nối tới máy tính này thì chúng ta phải sử dụng địa chỉ IP Internet chứ không phải địa chỉ mạng LAN. Chúng ta hãy lưu ý. Bây giờ tôi sẽ vào một máy tính từ xa để tôi kết nối tới máy tính này. Đây là một máy tính từ xa hay là một văn phòng khác của tôi. Ở đây máy tính này tôi đã cài Excel 2010 và đã cài SSD Tool. Bây giờ tôi vào menu iTunes và đóng vai trò là một máy khách. Tôi bấm vào phần Connect. Server name là chúng ta nhập vào địa chỉ IP Internet hoặc IP mạng LAN hoặc là domain. Nếu như trong mạng LAN thì chúng ta nhập IP mạng LAN. Còn nếu như mà muốn kết nối Internet thì chúng ta phải nhập IP Internet. Bây giờ tôi nhập user kết nối là Vân Connect. Như vậy là kết nối đã thành công. Và với user là Vân, tôi đã nhìn thấy cái phân vùng A8 tới G15 mà máy chủ đã phân quyền. Tôi chọn Open Range.
Như vậy là tôi đã mở xong. Bây giờ để tiện minh họa cho hai màn hình giữa máy chủ và máy khách, tôi sẽ kéo màn hình máy khách này sang cửa sổ bên trái và màn hình máy chủ sẽ sang cửa sổ bên phải. Bên trái là màn hình máy khách kết nối từ một văn phòng khác từ xa, còn bên phải là server. Và tôi tiến hành nhập điệu A, B, C, D. Các bạn thấy chưa? Vân nhập điệu vào máy chủ cập nhật rất là nhanh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rất là nhanh. Và khi máy chủ nhập điệu thì máy khách cũng cập nhật ngay. Các bạn đang xem đây là kết nối Excel qua Internet cùng SSD Tool với phương pháp mở cổng modem. Bây giờ tôi lấy ví dụ là một máy khách khác bên trong mạng LAN để các bạn phân biệt được giữa mở mạng LAN và mạng Internet nó khác nhau cái gì. Tại máy tính này tôi tạo một máy khách khác. Trường hợp mạng LAN kết nối thì chúng ta vẫn vào menu iTunes, chọn Connect. Nhưng chúng ta hãy chú ý, server name chúng ta phải nhập IP của mạng LAN. Và bây giờ tôi nhập 192.168.1.2. Đây chính là địa chỉ IP mạng LAN. User đăng nhập là Checker. Đó, như vậy là trên máy chủ đã ghi nhận được là có hai user kết nối tới, đó là user là Vân và user là Checker. Giữa user và Vân và user Checker này đang cùng kết nối tới một phân vùng A8 tới J15 trên máy chủ. Và bây giờ từ user Checker tôi nhập liệu như sau: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Các bạn thấy một máy tính nhập liệu thì tất cả các máy tính khác đang kết nối tới máy chủ đều cập nhật theo. Đó. Và như buổi số 4 tôi có nói về vấn đề về checker, check và approve. Đó, các bạn nhìn bấm check. Các máy tính trong mạng sẽ cập nhật trạng thái check, approve. Chúng ta có thể chat với nhau. Ok. Khi chúng ta chia sẻ Excel qua mạng bằng SSD Tool thì đôi khi cái việc mà kết nối mạng có thể không thành công. Việc không thành công, chúng ta hãy kiểm tra một phần như sau. Chúng ta hãy vào Firewall. Sau đó chúng ta vào phần là Onload an App of Future. Trong phần này chúng ta hãy kiểm tra cái tên mục SSD Tool. Sau đó vào trên setting. Chúng ta hãy đảm bảo tích vào phần là private và public. Ok. Phần tiếp theo, chúng ta vào phần advanced setting. Sau đó vào mục inbound. Trong inbound chúng ta cũng nhìn thấy một mục là iTunes. Chúng ta hãy vào property để kiểm tra thông tin. Hãy đảm bảo cho tôi vào phần protocol và protocol endport. Hãy kiểm tra là cổng 1711. Remote port là on port. Tiếp theo, chúng ta vào phần Advanced. Hãy tích cho tôi vào 3 phần Domain, Private, Public. Ok. Trên đây là toàn bộ phần hướng dẫn của tôi về phương pháp mở cổng modem với cổng 1711 cho SSD Tool để có thể chia sẻ Excel qua Internet. Clip chia sẻ của tôi hôm nay là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.